Anh đã cho Siro vào chưa mà Siro dám nhảy vào đây khi Siro chơi? Hả? Anh đã cho Siro vào đây chưa? Pila ơi! Messi xuống xem con là sao? Siro vào đây, Siro vầy, Siro nghịch ướt hết rồi còn đâu? Hả? Siro đùa anh ấy hả? À, đã dụng cái cành lan mấy tỷ nào của anh chưa? Lan của anh toàn lan mấy tỷ thế đấy. Này mấy nghìn tỷ. Thế chơi một lúc rồi xuống nha. Nha. Thôi chơi tiếp đi. Còn đang phơi ấy ở đây may mà còn chưa làm rơi cái à, rơi rồi. Không được làm rơi cái thảm này nhá, cho các em. Trời, Siro vào, Siro vầy thế là bắn hết cả nước rồi. Cái bể này là phải tắm trước rồi mới vào bơi được. Chứ phải cứ thích là nhảy vào đâu. Thôi rồi, rồi chơi tiếp đi. Mất công uống ướt rồi, chơi tiếp đi. Chơi chán đi. Chán đi rồi xuống. Tí còn lau người. Chơi chứ chán đi. Ừ, có cái này mát hẳn luôn. Bể bơi tầng thượng. Messi có vào chơi không? Vào chơi với Siro. Nào không gặm. Chơi là chơi, không chơi nữa thì xuống. Ra đây. Ra đây. Siro. Bắn hết người anh. Bắn hết rồi này. Lần sau không được tự ý vào như thế này đâu nhá. Khi nào phải tắm rửa xong sạch sẽ thì mới vào được. Vào là vào, ướt bẩn hết đây này. Lá cây rơi xuống đây. Messi có thích vào hả? Đúng vừa cỡ nghịch của Siro. Thế là tí anh phải thay nước rồi. Tí là thay nước rồi. Sao bất nước đây để thay nước, chốc đã thay nước. Siro có nghịch đi. Thank you.
Treo vào. Xi treo vào. Treo đây. Xi nhảy vào. Treo vào đây. Nè. Treo vào đây Xi. Treo vào. Nhảy vào. Nhảy đây. Xi. Treo vào đây. Xi. Đúng rồi. Mắc chân sau lên. Nào. Nhún bùm phát xuống. Khẩn trương. Vào đây. Xi. Vào đây. Nào. Chưa vào bao giờ không biết vào hả? Chờ đây. Cần anh kê cái gì ở đằng sau cho không? Trèo vào con siro nó nhảy bóc vào thì Xi cũng nhảy được. Đúng rồi. Xi. Đúng rồi. Tiến lên. Vào đây. Ra Xi. Nào. Nào. Nhảy ra. Xi. Vào đây. Thế để đỡ cho Xi vào nhá. Rồi hai mẹ con chơi đi. Ra kia chơi. Siro nằm xuống cho mẹ học theo đây. Siro sành điệu. Siro nằm xuống để mẹ biết đi xem nào. Nằm xuống. Đúng rồi. Messi nhìn Siro nằm kìa. Messi nhìn Siro nằm. Nhìn kìa. Kìa. Nhìn Siro nằm này thôi. Messi thích ra ngoài ra. Anh chưa thích ra. Siro nằm xuống đi. Siro nằm xuống đi. Nằm xuống đi Siro. Siro nằm xuống để cho mẹ nằm thế nào. Messi nằm xuống đi. Messi nằm xuống. Ngồi xuống. À. Rồi ngồi xuống. Ngồi xuống nó mới mát chứ. Ngồi. Đúng rồi. Thế, ngồi thế cho mát. Đã mất công vào đây thì là sẽ ướt rồi. Cứ ngồi xuống thoải mái đi. Ok, ra chơi đi. Úi sổ cái bà Siro. Mẹ tả luôn. Kìa, ra nằm như Siro kìa. Xi nhìn Siro nằm kìa. Nhìn con nằm kìa. Nhìn con. Nhìn con nằm kìa.
hai mẹ con. Hai mẹ con bằng nhau. Thôi chơi thế thôi nhá. Đi ra đây xuống này. Rồi, Siro. Siro, Messi rũ cho khô hết đi đã. Từ từ. Siro ra. Ra đây Siro. Siro. Ra. Chơi thế thôi. Messi phải rũ đi nữa đi cho nó khô hẳn đi. Anh lau nhá, lau rồi xuống. Siro có ra không? Đây, Siro. Nào. Siro còn tiếc nuối cái gì nữa mà không ra? Hở? Vẫn còn đang tiếc nuối. Còn đang muốn chơi. Đi ra đây. Nào. Messi từ từ đã nào Messi ơi, để lau người đó. À mà khăn anh lại để bên dưới mất rồi. Thế Siro trên này nhá, không ra đấy nhá, không xuống nữa nhá. Siro ở đây yên đấy. Nhá. Yeah.